Như vậy đây mới chính thức là cổng chính của chùa Phi Lai quý vị ha. Ngày nay cổng này không sử dụng nữa cho nên là đã bị khóa trở lại, và có một cái dòng rào sắt bên ngoài. Và ở đây thì cỏ cây thôi quý vị ha. Thì ở đây có một cái bậc thềm để bước lên, bậc tam cấp để bước lên, rồi chúng ta mới ra được ngay chỗ cái vị trí cổng chính. Cổng chính này theo cái kiểu cũng là tam quan ha, có hai mái nhỏ ở bên và một mái chính ở giữa. Khu vực này chắc có lẽ là ít người cho nên là thấy là cảnh quan nó còn hoang sơ quý vị. Nói chung là ở trong sân chùa, sân chính, nhưng mà cây cỏ nó còn rậm rạp tùm quá. Như vậy thì chùa Phi Lai thì cái vị trí cổng này mới đúng đó quý vị. Còn lúc nãy là mình ở bên ngoài là đi ngược á, đi từ phía sau hậu liêu của chùa đi lên. Bây giờ mình sẽ đi bên ngoài khuôn viên ngay chỗ chùa Phi Lai nha quý vị. Thì ngày xưa thì Bon Boss nó bao quay toàn bộ khu vực này quý vị ha. Thì bà con á, thì họ chạy trốn lên núi dài đó, họ chạy lên núi dài là cánh núi đó, còn núi Tượng là cái cánh núi hướng này đối diện với chùa Phi Lai. Nhưng mà bà con thì đa số trốn lên núi dài thì chạy thoát, nhưng mà ở khu vực núi Tượng này á, thì Bon Boss đã bao vây là nó đã sát hại rất là nhiều người ở chùa Phi Lai này. Đây là cái nền móng của chùa Phi Lai đó quý vị, nền móng cổ xưa của chùa Phi Lai. Cái kiểu xây gạch xây đá này ha, thì cái kiểu phải từ thời Pháp đó quý vị đó, đá hình lục giác và sắp xếp trở lại để tạo thành một cái nền móng. Và đa số các cái công trình kiến trúc của người Pháp á, thì tôi thấy nó xây có một kiểu giống như vậy. Như vậy thì lúc nãy đó là mình đã tham quan, là mình đi theo cái hướng ngay chỗ chùa Tam Bửu đi vào. Nhưng thực tế thì đây mới là sân chính của chùa Phi Lai quý vị. Như vậy là mình đã tham quan ở cái hướng là ngược lại. Đó, thì bây giờ thì ra ngoài đây mình mới thấy được ha. Thì đầu tiên ở giữa chính là khu vực kỳ đài. Đó, một cái chỗ này rất là rộng rãi và cột cờ được xem là lớn nhất. Còn đây là thờ thần hổ. Bên phải là ngay chỗ đó là thờ Thủ Công, còn bên đây là thần Bạch Hổ. Như vậy thì lúc nãy là mình đã đứng trong cái khuôn viên này, ngay chỗ này đó, mình đứng phía sau cánh cửa đó là những cái vết máu của bà con bị sát hại lại nằm trên vách tường ở bên trong đó. Như vậy đây mới chính là cái cổng chính của chùa Phi Lai. Và ở trên ngay chỗ đây thì tôi thấy ghi là tiền miếu hậu tự, có nghĩa là trước khi gọi là chùa Phi Lai có thể đây là một ngôi miếu thờ, cho nên là mới ghi là tiền miếu hậu tự. Ở giữa thì có một cái kỳ đài, và đây là cũng theo cái giáo phái là tứ ân hiếu nghĩa quý vị. Và đối diện chùa Phi Lai thì cũng có một cái nơi thờ tự ha. Nơi thờ tự này tôi thấy ghi cái năm là năm 1996 ha. Như vậy là cũng xây sau này. Còn chùa Phi Lai là một trong những ngôi chùa cổ mà của Đức Bổn Sư đã thành lập vào giai đoạn cuối thế kỷ 19. Thì bây giờ mình sẽ bước vào bên trong để tham quan ngay chỗ chùa Phi Lai nha quý vị. Trong chùa thì bữa nay thế cũng vắng, không có ai vào trong đây. Và đây chính là khu vực gian thờ chánh điện của chùa Phi Lai quý vị. Ở bên trong thì tôi thấy bát hương là thờ Đức Ngọc Hoàng quý vị ha. Ngọc Hoàng Bổn Sư, Thiên Độ, Thiên Địa, Đại Bi Thập Chú, Phổ Đà. Còn cái bàn thờ phía trước là Lục Thánh. Bên phải là thờ Hậu Hiền, còn bên trái là thờ Tiền Hiền quý vị. Còn phía xa kia chính là khu vực gian thờ Ngũ Hành. Và cố nhà văn Sơn Nam thì ông cũng đã bỏ nhiều công sức để nghiên cứu về cái ngôi chùa Phi Lai này. Thì nhà văn Sơn Nam thì cho rằng là cái đấng tối cao ở trong chùa Phi Lai được thờ chính là đấng Ngọc Hoàng Huyền Khung và Cao Thượng Đế. Và
Trong điện còn có thờ là Tứ Đại Thần Châu, tức là 4 cái hòn đảo ở cõi tiên. Thì Tứ Đại Thần Châu chắc tôi nghĩ là ở khu vực ở phía sau này quý vị ha. Đây là khu vực của Tứ Đại Thần Châu. Như vậy là ngày hôm nay thì chúng ta đã tìm hiểu được cái kiến trúc cũng như là không gian thờ tự ngay chỗ chùa Phi Lai, một ngôi cổ tự của giáo phái Tứ Ân Hiếu Nghĩa quý vị. Giáo phái Tứ Ân Hiếu Nghĩa thì họ cũng lấy đạo lão và đạo Phật là cái đường lối để tu hành quý vị ha. Ngay chỗ phía sau gian chính điện tôi thấy thờ một cái bức tranh. Thì theo những cái tư liệu mà của cố nhà văn Sơn Nam ông viết lại thì có thể đây là Tứ Đại Thần Châu, tức là 4 cái ngọn núi ở chốn thần tiên đó quý vị. Rồi bây giờ chúng ta sẽ ra cái khu vực mà cái chứng tích tội ác của Pol Pot đã gây ra trong chùa Phi Lai nha quý vị. Và ngay chỗ sân chính của chùa Phi Lai quý vị có một kỳ đài rất cao. Kỳ đài được sơn đỏ. Và trên kỳ đài có ghi chắc có lẽ là năm mà xây dựng kỳ đài này 13 tháng 3 năm 2003 quý vị. Ở đây có một cái ngôi lầu cao, có cầu thang bước lên. Bên đây cũng tương tự ha. Bàn thờ ở chính giữa chính là Thổ Trạch Long Thần. Còn ngay chỗ này thì đây là ban thờ là Cố Hương Chức. Chắc có lẽ là thờ những người mà có chức quyền từ thời xưa ở cái khu vực, cái địa phương đó quý vị. Cho nên có cái ban thờ gọi là Cố Hương Chức. Đây chính là nơi mà Pol Pot đã gây ra cái tội ác quý vị ha. Ngày hôm nay đến đây thì khuôn viên nó không có ai hết. Thì buổi trưa quý vị chắc có lẽ là ít người vào trong đây. Thì đây chính là những cái dấu vết mà Pol Pot đã gây ra quý vị. Quý vị nhìn bức tường thì đây chính là cái dấu máu còn sót lại ở chùa Phi Lai và cho đến ngày nay vẫn hiện hữu quý vị ha. Thì quý vị thấy là ngày 18 tháng 4 năm 1978 thì Pol Pot đã tiến hành một cuộc tấn công sang khu vực xã Ba Chúc quý vị. Và tại xã Ba Chúc lúc bấy giờ thì đa số bà con thì nông dân họ chạy lên núi dài, nhưng mà một số thì không chạy thoát được, cho nên là bà con buộc phải trốn vào trong các cái hang động, đặc biệt là trốn vào trong các cái ngôi chùa để làm mong cầu là Phật sẽ che chở. Nhưng mà tôi nghĩ có thêm một cái ý nữa quý vị, có nghĩa là cũng giống như người Việt Nam thì người Khmer ở bên đất Campuchia đó, họ cũng lấy đạo Phật là cái tôn chỉ của mình, đó là làm lành đánh dữ ha, cũng như là họ tôn thờ đạo Phật. Cho dù là có ác đến nào thì cũng không thể nào mà sát hại sinh linh, sát hại đồng loại. Và tôi nghĩ một phần bà con nhân dân ở xã Ba Chúc vào giai đoạn đó tin rằng là khi vào trong chùa đó thì Pol Pot nó sẽ không bao giờ dám sát hại, cho nên là bà con chạy không kịp, trốn lên núi dài thì buộc phải là chạy trốn ở khu vực chùa Phi Lai này. Khi mà chạy vào trong chùa Phi Lai đó quý vị, khi Pol Pot bao vây xung quanh hết cái khu vực ngôi chùa này và nó chĩa súng vào và nó kêu gọi bà con là trốn trong chùa phải ra đầu hàng. Thì sau khi mà kêu gọi không có ai ra đầu hàng thì nó đã nổ súng, và trong cái đợt súng đầu tiên thì có khoảng là 80 người đã thiệt mạng dưới cái làn đạn của Pol Pot. Rồi trong cái tiếp theo nữa quý vị thì Pol Pot tiếp tục kêu gọi là ra đầu hàng tiếp. Thì lúc bấy giờ thì những người trong chùa đó họ đã sợ và họ
nghĩ rằng nếu mà không ra thì nó sẽ bắn chết và hoặc là đốt chùa, cho nên là họ đã lần lượt ra. Khi mà ra khỏi chùa đó thì Pol Pot nó bắt giữ những người này, mà đa số là người già, là phụ nữ, là trẻ em quý vị. Đó thì trong cái đợt 2 thì Pol Pot đã xuống tay sát hại là khoảng 100 người nữa. Như vậy là tổng cộng thì có khoảng là 180 người sau 2 cái đợt sát hại khi mà Pol Pot bao vây chùa Phi Lai. Và tại vị trí chùa Phi Lai đó quý vị thì có một cái bàn thờ, có một cái ban thờ, và được xem là cái nơi kín đáo và có thể là trốn được nhiều người quý vị ha. Thì đây chính là cái vị trí ban thờ ngay chỗ chùa Phi Lai. Thật ra thì bên trong đây nó giống như một cái căn hầm, và bề ngang đó quý vị ha, tôi thiết nghĩ nó khoảng hơn 5 mét đó quý vị. Và trong chính cái căn hầm này nè quý vị, thì có khoảng là 40 người, phụ nữ, trẻ em và những người dân vô tội, họ lại chen chúc vào bên trong ngay chỗ khu vực cái căn hầm dưới cái bàn thờ này. Thời điểm này thì Pol Pot chưa có rút đi và nó vẫn còn bao vây xung quanh chùa, nhưng mà nó không còn phát hiện người nào nữa. Thì vô tình là có em bé là trốn ở trong ngay chỗ khu vực cái ban thờ này thì nó bị đói quá, cho nên là kêu khóc. Pol Pot nó phát hiện, và khi mà phát hiện ra cái khu vực cái căn hầm ở bên dưới cái ban thờ của chùa Phi Lai Tự đó quý vị, thì nó đã ném lựu đạn vào bên trong, và cuối cùng là 40 người nữa đã thiệt mạng trong chính cái vị trí căn hầm này. Thì ngày nay đó quý vị ha, thì chắc có lẽ đứng bên đây cho quý vị sẽ thấy được cái rõ hơn, đó là nơi đây lính Pol Pot ném 2 quả lựu đạn sát hại 40 người dân vào năm 1978. Đây, cái vị trí này là vị trí căn hầm đó quý vị ha. Thì bà con vào giai đoạn đó là họ chui vào trong đây. Đó. Bên trong này là căn hầm. Đó, vì thấy rất là rộng, cho nên là có thể là 40 người nằm chen chúc trong đây được quý vị. Thì tôi thấy ở đây người ta cúng kiến ha, họ rải bánh ở trong đây. Đó, thì tôi tướng hơi lò quá, to quá, tôi chui vào không được quý vị, tôi mắc kẹt ở đây luôn rồi. Rồi, bây giờ mình sẽ bước qua nha quý vị ha. Bước ra. Phải như chỗ này rộng một tí xíu nữa thì mình có thể mình chen vào được. Nhưng mà chỗ này chật quá. Đây là cái kiểu xây dựng kiến trúc ngày xưa ha. Cái nền gạch ở trên đó quý vị. Ở dưới ban thờ giống như là một cái căn hầm để chứa đồ. Nhưng mà vào thời điểm đó thì bà con buộc phải trốn vào trong đây. Thì Pol Pot bên ngoài nó nghe trẻ con khóc thì nó bước vào trong đây, tiếp tục sát hại 40 người nữa. Đây là gian chánh, cũng chắc là một cái gian chánh điện của khu vực đối diện chùa Phi Lai nữa quý vị ha. Ở trên tôi thấy ghi là Chánh Thần Cung Bát Vương Đào Viên Phở Môn. Ở đây thì thấy có trưng bày những cái đôi hia, những cái đôi dài. Đó, có cặp hạt quý vị. Bên phải thì Tả Ban Ngũ Nhạc, còn bên trái là thờ Hữu Ban Ngũ Nhạc. Rồi, còn cánh bên đây thì thờ là Tiền Hiền, còn bên đây là Hậu Hiền, và bên đây là thờ Thái Giám ha. Rồi, bây giờ mình sẽ bước lại cái vị trí mà nơi những cái vết máu của bà con nhân dân ở xã Ba Chúc bị Pol Pot sát hại quý vị. Trước khi mà chúng ta tiến vào ha, thì ở đây quý vị là có 2 cái ban thờ được đặt dựa sát vào ngay chỗ tường, ngay cái vị trí ngày xưa là Pol Pot nó xả súng nó sát hại rất là nhiều người ở đây. Thì quý vị đã tìm hiểu qua những cái tư liệu lịch sử, quý vị biết thì Pol Pot nó tàn độc tới mức độ nào khi mà nó sát hại dân lành với nhiều cái hình thức vô cùng tàn độc. Phụ nữ thì nó hãm hiếp, sau đó là nó sát hại tra tấn rất là dã man. Trẻ em, con nít cũng vậy. Còn thanh niên, người già thì nó dùng gậy nó đập vào đầu để cho nạn nhân chết, còn chống cự là nó bắn chết tại chỗ. Đó, chính vì cứ nghĩ rằng là khi vào chùa chắc chắn là nó sẽ không sát hại, nhưng mà cuối cùng thì vào trong chùa thì đã bị sát hại quý vị. Đây là cái dấu vết máu quý vị. Ngày xưa thì có người nói rằng là có những cái vết mà cái dấu người ta nằm
dựa vào trong tường luôn quý vị ha. Vết máu nó vẫn còn loang trên cái bức tường ở chùa Phi Lai quý vị. Với cái lượng người bị sát hại quá đông cho nên là máu nó còn dính, còn đọng lại trên đây. Và có những cái chỗ là có bàn tay dính máu hoặc dịnh vào trong tường nó vẫn còn dấu đó quý vị. Đây, cái vết máu còn khá rõ quý vị, khá đậm nè quý vị. Thật là tội, thật là thảm thương quý vị. Như vậy là trong khuôn viên chùa này đã từng chứng kiến một cái tội ác mà trời không dung, đất không tha khi mà Pol Pot nó sát hại người dân của Việt Nam mình. Và trong cái giai đoạn năm 1978 đó quý vị, thời điểm này thì ở khu vực Ba Chúc của Tri Tôn An Giang thì chủ yếu là dân quân địa phương. Mặc dù là dân quân địa phương được trang bị đầy đủ thì cũng đã tổ chức những cái trận đánh càn, cũng những cái trận phục kích để tiêu diệt Pol Pot. Nhưng mà khi mà Pol Pot nó qua đó, nó vừa tàn sát nhưng mà nó cũng bắt người để làm con tin. Chính vì vậy mà dân quân ở khu vực Ba Chúc này họ không thể nào nổ súng được. Nếu mà nổ súng thì lạc đạn trúng vào cái người dân thường của mình, cho nên là họ không nổ súng, dẫn đến là Pol Pot cũng bắt nhiều người về phía cái tuyến biên giới Campuchia quý vị. Còn bộ đội chủ lực ở khu vực Tri Tôn An Giang thời điểm này buộc phải dồn lực lượng về ở cái khu vực ở Hà Tiên, bởi vì giai đoạn này thì tại Hà Tiên thì phía Pol Pot cũng tấn công một cách điên cuồng, cho nên là phía bộ đội chủ lực hầu hết là đã dồn về khu vực Hà Tiên. Và sau cái vụ thảm sát ngày 18 tháng 4 thì vài ngày sau đó quý vị thì bộ đội chủ lực mới quay trở lại và đánh bật Pol Pot ra khỏi bên kia biên giới. Thì ở đây có một cái ban thờ, còn đây cũng có một cái ban thờ ở giữa đây ghê ha. Nơi đây là vết máu của nhân dân bị Pol Pot thảm sát năm 1978. Quý vị thấy những cái vết máu này nó vẫn còn. Mình quay trở lại đây để làm cho nó rõ cái video này để cho quý vị xa gần được biết. Thì khi mà nói rằng ở dưới cái ban thờ của chùa Phi Lai thì có một căn hầm bí mật, và tại sao căn hầm này có thể chứa được tới 40 người, thì mình xin thưa quý vị, ngày hôm nay thì mình đã đến tận nơi và tận mắt chứng kiến được, thì mình thấy rằng cái căn hầm này có thể chứa được 40 người hơn. Đặc biệt là phụ nữ, là trẻ em là nhiều đó quý vị ha. Cho nên là sau này khi mà những cái thông tin nói về cuộc thảm sát ở chùa Phi Lai thì nhiều người không tin. Họ nói rằng là cái căn hầm này làm sao có thể chứa được 40 người. Thì mình xin thưa quý vị, bề ngang nó hơn 5 mét, bề ra nó cỡ 4 mét hơn đó quý vị. Thì ở bên trên nó căn hầm này cao khoảng tầm 1 mét 2 mét 3, thì 40 người chen chúc vào bên trong được đó quý vị. Mình đứng ở ngay chỗ này để mình nhìn qua cho thấy được cái vị trí cái cửa căn hầm. Đó, quý vị thấy cửa căn hầm đó là bước vào. Chắc tôi nghĩ là khi mà xây dựng ngôi chùa này thì người thiết kế đó họ làm căn hầm này để chứa những cái đồ vật dụng ở trong chùa, cũng như là cũng là một cái căn hầm để tránh bom đạn khi mà trong cái thời chiến. Cho nên là cái căn hầm này vô tình trở thành một cái nơi ẩn náu, cũng là cái nơi mà đau thương khi mà Pol Pot nó tấn công sang đây. Sau cái vụ Pol Pot tấn công ở khu vực chùa Phi Lai đó quý vị, thì thời gian sau đó thì người ta nói rằng ngôi chùa này âm khí nó quá nặng đi, và nhiều người đã bước vào trong đây là không làm chủ được cái tinh thần của mình, bởi vì một phần là họ sốc trước cái cảnh tượng mà nó mới vừa hiện gần đây, cũng như là những cái dấu vết về tội ác của phía Pol Pot. Cho nên là một thời gian sau thì đồn đại ngôi chùa này nó âm khí rất là nhiều. Nhưng mà ngày hôm nay khi bước vào trong đây một mình thì mình thấy rằng là mình có một cái nỗi lòng tiếc thương cho những cái nạn nhân, những người đã ngã xuống trong cái giai đoạn mà loạn lạc cái thời mà Pol Pot nó tấn công sang Việt Nam. Cũng nên nhớ rằng quý vị, Pol Pot thì nó cũng theo cái chủ nghĩa là Mao Xít của phía Mao Trạch Đông, cho nên là nó không tin vào các cái vị thần thánh nào hết, có nghĩa là chủ nghĩa vô thần quý vị. Nó không thờ lại, nó không tin vào bất kỳ nào hết. Và ở phía Campuchia đó thì nó cũng tàn sát, nó cũng đốt phá giống như vậy. Cho nên là ở phía Việt Nam thì nó làm còn tàn bạo hơn. Rồi, chắc có lẽ là mình sẽ bước ra khỏi khu vực chùa Phi Lai nha quý vị ha.
Rồi trước khi mà mình bước ra, chắc có lẽ là tôi sẽ thắp một nén hương cho những người khuất mặt khuất mày, cho những người khuất mặt khuất mày đã nằm lại ở chùa Phi Lai này quý vị.